Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình có một cây lan hải yến, nó cùng họ với lại là gan ngọc điểm các bạn. Đây là dòng lan đơn thân. Cái chậu của nó đã cũ rồi các bạn. Hôm nay thì mình sẽ tiến hành thay chậu mới cho cây, và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm như thế nào để cây không bị mất sức khi mà mình thay chậu, để cho những cái rễ này nó vẫn tiếp tục vươn dài. Đây các bạn thấy này. Đó. Cái phần chậu này nó đã mục nát, nó đã hư hết rồi các bạn. Đây, các bạn cứ từ từ mình sẽ tách ra. Lưu ý làm rất là nhẹ nhàng nha các bạn. Đây. Mình sẽ tách ra, tách hết cái phần giá thể cũng như là những cái rễ cây ra. Rồi sau khi mà mình tách được cái phần chậu ra rồi thì hiện tại là mình được cái thân, các bạn thấy là được cái thân của hai cây. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành lấy kéo, mình tỉa những cái rễ này. Rồi các bạn sẽ tiến hành lấy kéo, mình sẽ cắt tỉa những cái rễ mà khô nha các bạn. Cái rễ khô này, cái rễ chết này. Các bạn cứ mạnh dạn cắt thôi, chỉ chừa lại những cái rễ mà nó còn phát triển nữa các bạn. Này, những cái rễ giống như vậy, chừa lại những cái rễ như vậy. Rễ nào khô các bạn cứ cắt. Mình bỏ qua một bên. Cái này cũng vậy. Cái rễ nào mà khô các bạn cứ cắt nha. Rồi đây là thành quả sau khi mà cắt tỉa bộ rễ, thì mình sẽ được là hai cây như thế này nha các bạn. Thì thực ra cái dòng này rất là dễ sống, dễ chăm. Mình chỉ cần biết cách làm thôi thì nó sẽ sinh trưởng và phát triển rất là tốt. Những cái đầu rễ này nó sẽ tiếp tục phát triển nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành một việc rất là quan trọng, đó là mình sẽ tiến hành gọi là sát trùng những cái vết thương của cây, cũng đồng thời giống như là mình kích thích được cái bộ rễ. Sau khi mà mình thay qua chậu mới đó, thì các bạn sẽ làm như sau. Rồi các bạn chuẩn bị một thau nước như vậy. Đó. Tầm khoảng 1,5 lít nước. Sau đó thì các bạn sẽ cho 1 thìa bột nghệ. Các bạn, đây là bột nghệ các bạn. Nghệ xay. Các bạn sẽ cho 1 thìa vào đây. Mình khuấy đều trong khoảng 1,5 lít nước. Sau đó thì các bạn sẽ ngâm toàn bộ
cái cây lan này vào cái bột nghệ này, thì trong nghệ nó có rất là nhiều các vitamin, khoáng chất cũng như là cái chất sát khuẩn làm lành vết thương. Đó, thì do là mình đã tác động đến cái cây, tác động đến bộ rễ thì nó sẽ có những cái vết thương. Mình ngâm như vậy, thứ nhất vừa được sát trùng được cái cây, không có nấm bệnh. Thứ hai là những cái vết thương nó sẽ mau chóng lành đi. Và thứ ba là trong nghệ nó có rất nhiều vitamin, khoáng chất thì nó sẽ giúp những cái rễ này cái hấp thụ, và khi mà qua cái môi trường mới nó sẽ dễ dàng hấp thụ, dễ dàng sống hơn các bạn. Ngâm vào. Các bạn sẽ ngâm trong vòng khoảng thời gian là 10 phút mỗi cây. Sau thời gian 10 phút thì các bạn thấy nè, những cái đầu rễ nó đã được hút no nước, xanh mọng nè, những cái thân này nó đã nó chuyển sang màu xanh này các bạn. Đó là dấu hiệu của việc là nó ngâm, nó đã hút được cái tinh chất bột nghệ rồi đó. Đá nó cũng vậy. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục ngâm cây thứ hai. Này, cây này mình sẽ cho toàn bộ phần rễ này vào trong để mình ngâm. Đó, sau khoảng thời gian 10 phút khi mà mình ngâm tất cả rễ rồi lá thì cái cây của mình nó đã được rất là no, nước rồi các bạn, nước tinh bột nghệ. Đó. Thì các bạn sẽ tiến hành ghép chậu cho cây. Mình cần chuẩn bị một chậu nung như thế này. Đây là một cái cây que để mà mình cố định cái cây của mình sau khi mà mình ghép. Có rất là nhiều cách cố định nha các bạn. Đó, thì các bạn cố định bằng cách nào cũng được, nhưng mà mình thì mình thường làm bằng cái que này. Thì mình nói về cái tác dụng của việc cố định cái cây này. Khi mà các bạn ghép chậu như vậy, nếu mà trong quá trình gió nó lung đưa đó, thì những cái rễ này nè, khi mà nó bắt đầu nó ra khi rễ này nó bắt đầu ra, nó sẽ va chạm với lại giá thể, nó làm thui rột, nó làm đen cái đầu rễ này, và rễ nó không phát triển nữa nha các bạn. Đó, mình cố định như vậy, cố định lại thì nó sẽ có tác dụng khi mà gió thổi nó sẽ bớt rung đi, và những cái rễ này nó sẽ phát triển ra. Bởi vậy khi mà mình ghép lan hay gì đó mình đưa vào chậu thì mình bắt buộc mình phải cố định. Ở đây mình trồng bằng gỗ thông các bạn, vỏ gỗ thông để cho vào. Sau đó thì các bạn sẽ đặt cái cây của mình vào đây. Sử dụng cái nẹp mà mình cố định lại. Sau đó thì các bạn cứ bổ sung tiếp cho nó đầy cái chậu này. Mình sẽ sử dụng rêu để mình phủ lên bề mặt, tác dụng là giữ ẩm.
khi mà mình tưới nước á, thì rêu này á, nó sẽ giữ ẩm rất là tốt và nó sẽ tạo điều kiện cho những cái rễ này nè các bạn, những cái rễ này nó sẽ có được cái lượng nước cần thiết để mà nuôi cây. Sau khi mà rễ nó đã bám chắc vào cái chậu rồi các bạn, thì mình có thể là tháo bỏ. Đây là cái chậu mình cũng vừa cố định xong rồi các bạn, chắc chắn nha. Đó, thì mình cũng tiếp tục cho vỏ thông vào. Sau đó thì các bạn vẫn cho cây vào để cho cái giá thể này nó bám vào cái giá thể và cố định lại. Các bạn tiếp tục cho vỏ thông cũng như rêu vào để mà giữ ẩm cho cây. Cái nước tinh bột nghệ lúc nãy các bạn sẽ cho vào bình xịt. Thân lá rễ luôn. Bây giờ thì tinh bột nghệ nó sẽ phát huy được tác dụng là làm kháng khuẩn nè, làm chữa lành vết thương nè, như là cung cấp những cái dưỡng chất thiết yếu cho những cái cây của mình. Ban đầu nó sẽ thích nghi được với lại cái môi trường mới, cái chậu mới. Sau khi ghép xong thì các bạn để trong mát nha các bạn, để trong mát trong vòng khoảng 15 ngày rồi những cái rễ con này nó sẽ mọc ra, rồi lúc đó mình phải treo nơi ánh sáng khoảng 70%. Sau đó thì mình vẫn tiếp tục phun toàn bộ cái giá thể cây cũng như là cái chậu với nước bột nghệ, tinh bột nghệ. Rồi từ một chậu hải yến khô cằn thì mình đã tách ra và sang được chậu cho thành 2 cây phong lan hải yến nha các bạn. Rất là đẹp nha. Những cái rễ này nó sẽ tiếp tục phát triển và cây nó sẽ càng ngày nó sẽ càng khỏe nha các bạn. Rồi, video của mình đến đây xin tạm dừng. Các bạn thấy hay cho mình xin một like và các bạn nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.